Phần mềm chỉnh ảnh AI mà các bạn đang thấy trên màn hình đó là một cái giải pháp dành cho anh em photographer mà các bạn muốn tiết kiệm. Mình biết bởi vì đa phần anh em thấy những cái phần mềm này tương tự với lại Ivoto rồi Meitu đúng không? Tuy nhiên vấn đề của hai cái phần mềm trên á, là Ivoto và Meitu á, thì nó sẽ là tính tiền theo ảnh. Nếu các bạn mà chụp kiểu chỉnh ảnh cho tiệc cưới đi, hay là sự kiện, hoặc là kỷ yếu đi, thì nó sẽ rất là tốn tiền. Nhưng mà với phần mềm này, đây là phần mềm Magimir, nó tính năng nó gần như tương tự với những phần mềm mà mình đã liệt kê như Meitu, Ivoto, nhưng nó tính tiền theo năm anh em ạ. Nó tính tiền theo năm, và trong một năm đó các bạn xuất ra bao nhiêu ảnh tùy anh em. Các anh em chỉnh bao nhiêu cũng được, chỉnh hàng trăm, hàng ngàn ảnh, hàng triệu ảnh mỗi ngày nó vẫn thế ha. Nó không bị giới hạn theo ảnh giống như là hai phần mềm kia. Và tất nhiên cái kết quả của nó trả về nó cũng khá ổn, ở mức gọi là ổn. Nói chung là vô tư để thu tiền khách rồi, nhưng mà tất nhiên nó không đẹp bằng so với Ivoto và Meitu, nhưng nó tiết kiệm, đúng không? Và nó vẫn nhanh, nó vẫn có tất cả những cái đặc điểm ngon lành của hai phần mềm kia, và nó tiết kiệm này. Cho nên là mình sẵn sàng đánh đổi một chút về hiệu năng nếu các bạn không cần đề cao quá nhiều. Cho nên phần mềm này các bạn có thể ứng dụng cho việc chỉnh sửa ảnh chụp sự kiện này, chụp kỷ yếu này. Nó nói chung là những cái phần mà gọi là nhiều ảnh một bộ đó ha. Thì nếu như mà một bộ ảnh mà tới hàng chục, hàng trăm ảnh như kiểu là đấy, thì nếu mà xài Ivoto với Meitu thì nó tốn tiền lắm. Thì đây, phần mềm này nó cũng có rất là nhiều tính năng ha. Đây, với các bạn có thể lướt qua, sơ qua. Thực ra các bạn coi đây thôi, chứ các bạn có thể tải cái link mà mình để phía dưới đó để dùng thử nha. Và nếu tất nhiên dùng thử thì các bạn không xuất file ra được, các bạn chỉnh được nhưng không xuất file ra được nha. Đó, thì đây, ví dụ như là điêu khắc cơ thể này, đó. Đây là trước khi điêu khắc cơ thể này. Đó, đây là trước nha. Đâu rồi? Rồi, đây là trước này, đây là sau này. Nó sẽ tự động nó co bóp cả tay, cả mặt, cả chén luôn ha. Và tất nhiên nó có như thế này. Về phần tính năng, về phần tính năng thì tất nhiên tính năng của nó sẽ ít hơn một chút so với lại Meitu, và nó ít hơn Ivoto khá nhiều. Tuy nhiên nó vẫn đầy đủ những thứ mà đa phần anh em sử dụng làm nghề cần, ví dụ như là làm khuôn mặt này, làm da, mịn da, rồi xóa nọng các kiểu đồ thì nó đều có cả rồi ha. Cũng không có gì gọi là phức tạp hơn ha. Tất nhiên nếu các bạn có nhu cầu hơn thì đó, ở đây chúng ta có thể làm đẹp quần áo luôn này ha, xóa nhăn, và chúng ta có thể làm đẹp nền hoặc là tách nền luôn này. Nhấn đây cái nó tự động nó tách cái nền ra cho các bạn luôn đó, không cần phải làm gì phức tạp thêm ha. Hoặc là tải thêm cái nền mà các bạn muốn vào đây, hoặc là không làm gì cả. Rồi, ngoài ra là còn có thể sử dụng để làm ảnh thẻ được này. Xong rồi có crop, và các bạn có thể kết nối máy ảnh vào đây để kiểu chụp ảnh lấy ngay được đó ha. Thì đó, thì các bạn hoàn toàn có thể làm được ha. Phần mềm này khi các bạn tải về thì mặc định nó sẽ là tiếng Trung, đúng không? Tiếng Trung hoặc là tiếng Anh, thì các bạn hãy click vào đây, ví dụ như là ở giao diện chính ha, thì các bạn hãy vào trong cái đây, cái icon này này, và các bạn chọn là cài đặt hệ thống. Và ở trong cài đặt hệ thống này các bạn có thể thiết lập được ha. Chất lượng suất các bạn để lên 100%. Ngôn ngữ các bạn có thể để là tiếng Việt và nhấn nút save, nút cứu. Ở đây nó dịch hơi buồn cười một tí nhưng mà không sao. Đó, thì khi mà các bạn chỉnh xong một ảnh, tất nhiên các bạn có thể chỉnh ảnh hàng loạt được ha. Chỉnh xong một ảnh rồi, các bạn cảm thấy ok rồi, chúng ta có thể click chuột phải chọn sao chép hiệu ứng, và rồi Ctrl A và Ctrl V, hoặc là Command V, hoặc là nhấn click chuột phải chọn là dán hiệu ứng. Rồi, bây giờ không cần phải qua từng ảnh để chờ đâu, các bạn cứ nhấn nút xuất thôi ha, chọn tùy chỉnh và chọn tới cái thư mục nào đó mà các bạn muốn, ví dụ như là kết quả Magimir. Rồi, vào đây chọn select folder và nhấn xuất đó, và tự động nó xuất. Thế thôi, chỉ cần ngồi chờ thôi đó, và chờ nó xuất ra, các bạn sẽ có file kết quả ở ngoài thôi, khá là nhanh và dễ đúng không? Đó, thì nếu như các bạn đang cần mua key kích hoạt của mình rồi, sau khi các bạn mua xong, các bạn hãy click vào đây này và chọn là đổi quyền lợi, thì các bạn có thể kích hoạt lên 365 ngày, ví dụ như là tài khoản này ha. Đó, thì nói chung là về tính năng hoặc là cách thức sử dụng, lưu preset này nọ đó, thì nó gần như rất là giống với lại Meitu và Ivoto luôn rồi. Thành ra nếu các bạn đã sử dụng những phần mềm đó thì phần mềm Magimir này nó nhanh lắm. Các bạn có thể click vào link ở phía dưới để tải về và dùng thử nha. Tính năng thì nó tương tự như vậy thôi, tương tự với những phần mềm chỉnh sửa ảnh AI khác thôi. Và kết quả đó thì như mình nói rồi, về chất lượng thì mình thấy nó, ví dụ như là phần mềm Magimir này được Ivoto được 10 điểm, thì Magimir nó sẽ là khoảng cỡ
8 điểm kiểu như vậy. Nó sẽ không được kiểu chân thật như ePhoto, nhưng nó ở cái mức mà khách hàng người ta sẵn sàng trả tiền đó, các bạn yên tâm ha. Rồi nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc nào về phần mềm này hoặc là muốn trải nghiệm, hãy inbox cho mình nha. Nếu các bạn cần mua key bản quyền, nếu như mà mua ở trên này thì giá nó là tới 2 triệu một năm, nhưng mà của mình thì nó sẽ rẻ hơn, rẻ hơn khá khá đó. Thì các bạn có thể nhắn tin cho mình để mình trên page Hoàng Phúc Photo nhé, để mình tư vấn cho các bạn ha. Chào các bạn, mình là Hoàng Phúc từ Hoàng Phúc Photo. Bye bye.